love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, singing to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Hola, thì tất cả các cụ các ông cô bà thông cảm cho. Dầu á nhau chả mấy núi cũng má dẻo, mấy là sông cũng vượt núi mấy đèo để cũng má qua. Dầu á nhau chẳng quản đường xa, đi bộ chẳng tới thời ta đi tàu. Hôm má này đẹp tháng đẹp ba ngày, đẹp đôi đẹp ba đứa kiếp chàng phú thê. Cùng nhau đã nói một ta lời, có con có cháu nói rằng tổ tiên. Mong sao dễ thảo dâu hiền, gia đình hạnh phúc bách niên thọ trường. Chúc cho anh em hai họ bốn bên an khang thịnh vượng, ăn làm gặp may. Chào và cháu mà tại bay vi nhân che chở tháng ngày bình yên. À gì là Phật hết ạ. I found the love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future.
looking so beautiful. I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Anh và em cùng sinh ra tại nước Nga xinh đẹp. Chúng ta chưa biết nhau, nhưng có lẽ cũng là duyên trời định khi hai gia đình cùng đồng cảm nơi đất khách quê người. Anh nhớ mãi lời bố kể về cô bé Việt Nam nhưng mang nét rất Nga, rất xinh đẹp và đáng yêu ngày nào. Để rồi phải gần chục năm sau đó, anh và em mới chính thức gặp nhau. Biển xanh cát trắng, 29 tháng 12 năm 2012, em có còn nhớ? Em nhớ không, buổi tối hôm đó tại bãi biển thơ mộng, khi chỉ còn tiếng sóng vỗ và gió lùa, anh nhẹ nhàng nắm tay em và bày tỏ. Em khi đó còn là cô gái ngây thơ với những rung động đầu đời, ngại ngùng tránh ánh mắt anh. Dù còn vụng về, nhưng mình đã đến với nhau đẹp như thế, tự nhiên như thể ta sinh ra dành cho nhau. Phải, dường như chúng ta sinh ra để yêu nhau, nhưng nhất định phải là yêu xa. Quen nhau gần chục năm, yêu nhau 5 năm, nhưng chỉ có 1 năm bên nhau. Có thể đó chưa phải thời gian dài với một tình yêu, nhưng là đủ cho một cái kết viên mãn, và đủ để minh chứng cho những nỗ lực và niềm tin ta dành cho nhau. Hóa ra cảm giác nếu không phải là người này sẽ chẳng phải ai khác là như vậy. Thụy Sĩ ngày lạnh tháng 5 năm 2016, anh có còn nhớ? Em đã bất ngờ biết bao khi anh dù bận trăm công ngàn việc vẫn vượt một chặng đường rất xa đến thăm em vào một ngày lạnh. Cứ ngỡ đó chỉ là cuộc gặp mặt như bao lần khi nỗi nhớ dâng đầy. Nhưng buổi tối hôm đó em sẽ không bao giờ quên được. Giữa ánh nến lung linh và hương thoảng hoa hồng, anh bất ngờ cầu hôn em. Dù đã xác định tiến tới hôn nhân, nhưng em vẫn rất xúc động. Hóa ra cảm giác vỡ òa hạnh phúc là như vậy. Trải qua biết bao sóng gió, vượt qua rào cản về thời gian và địa lý, cuối cùng anh và em cũng được bên nhau thật sự. Em biết không, bố đã từng nắm tay anh và dặn rằng nhất định em sẽ là con dâu bố, dù lúc đó ta chưa từng gặp mặt. 10 năm sau, anh và em nắm tay nhau bước vào lễ đường, cùng chung lời hẹn ước về một mái ấm gia đình. Nhưng chỉ tiếc là bố đã không còn ở đây để được chung vui giây phút thiêng liêng này. Nhưng anh tin, ở một nơi rất xa đó, bố đang dõi theo và chúc phúc cho chúng mình. Và bố ơi, bố hãy yên tâm nhé. Chúng con hứa sẽ luôn yêu thương, bảo bọc nhau vô điều kiện, dù khó khăn, sóng gió đến nhường nào. Bởi chúng con là định mệnh của cuộc đời nhau. To more than I can be. Can be.
thực sự là bây giờ là rất khó để con có thể diễn tả cảm xúc của con. Thực sự là con rất là cảm động trong cái thời khắc vô cùng thiêng liêng này đối với gia đình nhỏ của chúng con. Thì con xin chân thành cảm ơn cùng với gia đình con, chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, họ hàng nội ngoại, hai bên gia đình, anh chị em họ hàng hai bên gia đình, toàn thể các vị khách quý, cũng như là các anh chị em bạn bè gần xa, để nghe bạn bè thân thiết, mọi người hôm nay cũng không quản ngại để từ xa xa xôi và dành chút những thời gian quý báu để hôm nay đến dự buổi tiệc chung vui cùng gia đình chúng con ngày hôm nay. Thì con cũng xin cảm ơn lấy ông bà nội, ông bà ngoại của đôi bên gia đình như là bố mẹ đôi bên, nhờ nó sinh sự sinh thành giáo dục nuôi dưỡng của ông bà nội, ông bà ngoại và bố mẹ đôi bên gia đình mà chúng con trưởng thành và con lớn như ngày hôm nay, và có sau 5 năm yêu thương nhau, tìm hiểu nhau và bây giờ đi đến quyết định sẽ nghiệp tổ ấm. Và một lần nữa cho phép con cùng với gia đình con gửi lời một lần nữa gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất tới tất cả các vị khách quý, các cụ công, các bà, cả mọi người hôm nay đã đến sự buổi tiệc chung vui cùng chúng con và gia đình. Và cho phép con gửi lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc và chúc tất cả các vị khách quý ngày hôm nay sẽ cùng chung vui và chung niềm vui với gia đình chúng con buổi tiệc ngày hôm nay. Cảm ơn. Raise me up to more.